Sao? Thế đâu chị. Hôm nay đi cừu à? Cánh đồng bò sữa. Trời em tưởng cừu luôn á. Ừ. Cừu á. Đây là cánh đồng bò. Đang đi tìm mấy cái hình hay hay để cho Ừ. vào cho nó đẹp. Xong Đây. có một con bò lớn. Quay giỏi thật. Ai bò lớn cơ? Ừ, giận nha. Dám nói chị là Đâu, bò đây là lớn. người quản bò. Người quản bò. Người đấy gọi là gì? Người trông bò. Người quản bò nào làm gì có người đó. Mây Lên trời. tầng mây luôn. Ừ. Đó, Tươi mát mây quá, xanh trời mát quá. tươi mát đẹp đẽ. Chị thích màu xanh. Bắt đầu vào câu chuyện. Hôm qua đã Yes. nghe chưa? Em nghe rồi. Ừ. Thấy tuyệt vời cú mèo không? Hay quá. Đã hiểu rồi không? Đã hiểu được cái Vâng. cái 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 ấy của nó chưa? Rồi ạ. Ừ. Dễ hơn rồi đúng không? Nhìn vào cái đấy và Vâng. và và đọc thì dễ hơn rồi. Thật. Không có cái đấy như mù. Nên đại khái là mình hiểu được một cái ý chính của họ là đã ok rồi. Vâng. Đúng không? Đang đến sao lại nó lại là cái này ở đây. Hôm qua đến đây rồi đúng không? Vâng. Ừ. Thì đã nghe thấy cái dưới nó nói là gì chưa? Vanilla milk shake, sữa Shake. sữa lắc. Shake là lắc đúng không? Milk shake là sữa lắc, vị vanilla là vị vani. Đi. Vanilla thì Việt Nam hay gọi tắt là vani thôi đúng không? Vị vani. Đó. Còn lại những cái món khác thì nó dễ dàng hơn rồi đúng không? Đấy, ví dụ Vâng. nghe như này có kem không kem là đã thấy ok rồi đấy. Đấy. Rồi nào, bắt đầu hôm nay học tiếp bài ngày hôm nay về phần grammar. Xem hôm nay grammar sẽ có cái gì ở trong ngữ pháp ngày hôm nay. Ơ, hôm nay nhìn Thảo xinh ấy. Mẹ xinh. Lúc em cúi cúi xuống như này này, nhìn áo các thứ, xong rồi tóc các thứ nhìn xinh. Thật sự. Tí nữa em lên Oh. em xem lại video trên YouTube mà xem. Nhìn xinh cực bất ngờ. Chị hay bị lay động trước cái đẹp. Trời ơi, tuyệt vời Thật, quá. thật, thật. Em mặc cái áo Thế này với em mình. mặc cái váy hoa ấy, rất xinh. Váy hoa nhí ấy, rất xinh. Ừ. Rất Thế thích mà những cái lỡ bảo gì. chị là con bò à? Mày thấy mày ác chưa? Mày thấy mày nghiệp chưa? Người ta thì toàn nói những cái gì đẹp đẽ, mình thì toàn nói chị cái gì ấy. Chị đã tìm những cái hình nền sống động vui vẻ cánh đồng bát ngát cho mà học cho nó vui vẻ thì lại bảo chị là con bò. Chết dở con này. Nouns, được chưa? Học đến Rồi. nouns là gì? Danh từ à? Danh từ đúng không? Danh từ rồi, không cần phải nói danh từ là gì nữa. Thì hôm nay mình sẽ học hai cái loại danh từ, đó là danh từ đếm được và danh từ không đếm được. Countable noun. Đấy, hôm trước nhớ cái từ count down không? À, có á. Đấy, cái chỗ này đây. Thì mình sẽ có cái từ count, có nghĩa là đếm. Can you Ừ. count how many apples there are on the table? Bạn có thể đếm xem là có bao nhiêu quả táo ở trên bàn không? Count, Ừ. được chưa? Count one, two, three đó. Và countable tính từ có nghĩa là đếm được. Và nó phủ định đi thì nó thêm cái tiền tố ăn vào đó thôi là uncountable, có nghĩa là không đếm được. Trong tiếng Anh nó hay có cái kiểu như thế lắm. Ừ. Đây ví Hấp dụ họ cứ có một cái tính từ, sau đó là họ thêm một cái tiền tố gì đấy nữa vào thì nó lại trở thành một cái tính từ phủ định. Nhớ cái tính từ này không? possible, không vấn đề. À, vấn có đề. có khả năng đúng không? Khả năng Possible. á. Ừ, có khả năng. Có thể đó, có thể, có khả năng. As soon as possible, nhớ không? Sớm Ừ. nhất Ừ. có thể. Và đây là có Đúng rồi. thể. Và nó chỉ cần thêm một cái tiền tố, tiền là đứng ở đằng trước đúng không? Impossible thì lại có nghĩa là gì? Là Bên không trên vấn là đề. À, không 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 khả không năng. thể đúng không? Không có khả năng hoặc không thể. Được chưa? Ừ. Possible, possible và impossible. Đó. Thì giống như thế thì mình có countable và uncountable. Tùy từng cái tính từ thì nó có những cái tiền tố riêng. Đây, hôm trước học đắt là gì? Đắt. Đắt đó. Ừ. Đắt Rẻ là là gì? gì? Rẻ là gì đã nào? Chip. Chip. Cheap. Chip. Chip. Cheap đúng không? Trái ngược với cheap sẽ là Là gì? Là gì? Chữ đầu tiên là gì ta?
Không, express à? Express. Xem gì? Khiếp, viết đến đây là vậy là chưa thuộc rồi. Expensive, được chưa? Expenses. Ừ. Save, âm bờ á, expensive. Cái này là rẻ này, cái này là đắt này. Expensive, và người ta chỉ cần thêm một cái tiền tố in vào đây nữa. Inexpensive có nghĩa là Không đắt. không đắt. Đó, Ừm, thỉnh thoảng nó hay có cái Inexpensive. kiểu vậy. Inexpensive thì nó lại bằng với cheap đúng không? Lại bằng với cheap có nghĩa là rẻ. Thế thôi, lướt qua một xíu. Và tiếp nha. Nào, danh từ nào là danh từ đếm được và danh từ nào là danh từ không đếm được? Nào, xem qua một chút về cái định nghĩa. Danh từ đếm được là những danh từ chỉ đối tượng có thể đếm được. Cái này thì quá rõ rồi đúng không? Cái tên của nó đã nói lên tất cả ha. Đếm được thì mình đếm được thôi. Danh từ đếm được có dạng số ít và danh từ số nhiều có dạng số nhiều. Rồi, cái quan trọng là cái phần dưới này này. Với hầu hết các danh từ đếm được thì ta chỉ cần thêm s hoặc es để chuyển từ dạng số ít sang dạng số nhiều. Cái này chính là cái slide mà chị gửi cho em riêng á, nhớ không? Để Vâng, chị tổng kết những vâng. cái gọi là những cái chung chung về trong cái tiếng Anh đó. Thì cũng có cái này rồi. Muốn chuyển từ danh từ số ít sang danh từ số nhiều thì mình chỉ cần thêm S hoặc s S. hoặc là S. es vào thôi. Nó phụ thuộc vào cái danh từ đấy là danh từ ờ, cái tận cùng của cái danh từ đấy nó là gì thì mình thêm es. Ví dụ một số các danh từ mà thêm es thì có những cái danh từ nào nhỉ, nhớ không? Cái nào đây cũng có ví dụ, Include. mình không không biết đây nữa. Food. Đó, Food. cái hộp, Box. box, box, Box. box đúng không, là cái hộp. Box. Và thành những cái hộp thì sẽ thành Box. boxes, nó thêm es Boxes. vào và nó đọc là boxy, được chưa? Đây sẽ xem nào, Boxes. còn ví dụ ở đây không? Nhìn vào cái bảng này. Đó, singular có nghĩa là một, đúng không? Một. Single đó, em cứ liên tưởng đến cái từ single có nghĩa là độc thân một mình đó, single một. Đây là danh từ số ít, singular là số ít, còn plural là ở dạng số nhiều. Đó, đây là Glucose. số ít, số nhiều. Em nhìn thấy cái dạng của nó chưa? Chairs. Rồi ạ. Chairs, thêm s, thêm s. Đây là bản thân cái từ này đã có e sẵn rồi chứ không phải là thêm es nhé. Bản thân cái Ừ. từ bottle nó đã có e rồi nên cũng vẫn thêm s. Và x thì thành ex. Nào, nhớ một số động từ một số danh từ khác mà thêm es không nào? Table. Table À, á hả? Table. S. Table là bản thân nó đã có từ từ e rồi đúng không? Và chuyển S. sang thì mình chỉ cần table thêm s là xong. Từ một Ừ. từ khác nào, tận cùng như thế nào thì để Teacher. thêm hả? Teacher. Teacher. Ừ, teacher là giáo viên đúng không? Và thành hai giáo viên trở lên sẽ thành teacher. Cái này thêm cho chị s là xong, đúng không? ES. Es ES là cũng cái từ này này. watch. Watch. À, Chị nói rồi, cái từ watch này nó có mấy nghĩa? watch có hai nghĩa. Nghĩa thứ nhất là nghĩa mình hay học đúng không? Là nghĩa nhìn, nghĩa xem. Và nghĩa thứ hai Không nhớ. là cái đồng hồ đeo tay thì được gọi À là đúng rồi. watch, đúng không? Watch. Watch. Đúng rồi. Và thành nhiều cái đồng hồ đeo tay sẽ thành Watch. watchy, Watches. đúng không? Giống như nó giống y hệt như cái động từ luôn. Ví dụ anh ta xem phim, tôi xem phim thì thành I watch TV, đúng không? Bây giờ nói anh ta xem phim thì động từ xem phim của chị phải chia, và nó chia như nào? Nhớ không? Ông Sáu chạy xe SH đây. Những cái động từ À, tận cùng là ông Sáu chạy xe SH thì mình sẽ thêm cho chị ES vào và thành he watched TV. Nó tương tự như thế thì cái danh từ số ít, số nhiều nó cũng chia một cách tương tự vậy. Hiểu chưa? rồi ạ. Rồi, khi nào mà gặp một cái từ nào đấy thì mình đấy bây giờ mình ngồi mà liệt ra thì nó khó khó nhớ lắm, không thể tìm được. Khi nào gặp thì mình sẽ nhớ, ví dụ như à, ừ, đấy, nhớ luôn. Nó cũng giống như kiểu ông Sáu chạy xe SH ấy. Cái từ brush, Brush. Ừ. động từ là gì?
Động từ là là trải, là phải. cọ, đúng không? Là trải là cọ, ví dụ như brush my teeth, đánh răng, cọ răng, kỳ cọ răng, brush my teeth. Nó có một cái nghĩa thứ hai nữa, nó cũng giống như là động từ wash kìa. Nghĩa thứ hai của nó thì nó lại là brush là cọ, là cọ, cọ vẽ. À, Cọ vẽ mình cũng sẽ gọi là brush được brush. này. Thì sang danh từ những cái cọ vẽ thì mình sẽ sang thành gì? Brush. Thêm gì? She. Brushes, đúng không? Brushes. She's. Được chưa? Brush. Đó. Brush trải cọ, động từ, và danh từ là những cái cọ vẽ thì brushes. Được chưa? Đấy, Brushes. một số Yeah. cái ví dụ như nhớ nhớ ra thì mình nói vào đây thôi. Đã hiểu qua chưa? Thêm s và thêm es để chuyển từ danh từ singular số ít sang plural số nhiều. Sure. Ừ. Đó. Tiếp theo này, mình sẽ cái gì đây? Ừ. Uncountable noun, danh từ không đếm được. Như thế nào là danh từ không đếm được? Danh từ không đếm được là danh từ chỉ đối tượng không đếm được này. Vì thế danh từ không đếm được chỉ có dạng số ít mà không có dạng số nhiều. Ừ. Nó quy định như thế, nó quy định như thế. Không đếm được thì coi như là số ít. Thấy chưa? Tức là không Sure. đếm được thì coi như là có một thôi, mà một chính là số ít. Ví dụ như water, đúng không? Danh từ không đếm được chỉ được dùng chỉ đối tượng trừu tượng. Đấy, như là sự tin tưởng này, lời khuyên này, hoặc những cái tập hợp như hành lý, vật dụng, đúng không? Thì cả những cái cụm đấy thì nó được gộp lại thành một thôi, và một thì được gọi là số ít nên nó được gọi là danh từ số ít. Ví dụ như sau, ví dụ như sau, Honey. mình có những cái danh từ số ít, đúng không? Nó vẫn được liệt vào danh từ số ít, nó vẫn được liệt vào danh từ số ít bởi vì nó là danh từ không đếm được, nó là một tập hợp tiền nói chung, đúng không? Tiền mình không nói là một tiền, hai tiền, ba tiền, mà mình chỉ có cái mình phải quy ra một cái gì, mình phải quy ra cái currency, cái gọi là cái gì, currency gọi là cái gì, đồng, đô la các thứ thì gọi là gì, Tỷ giá à? tỷ giá, tỷ giá gọi là cái mệnh giá của nó ấy. Mình phải có cái Dạ. mệnh giá của nó thì mình mới gọi là 1.000, 2.000, hoặc một đồng, hai đồng, một yên, hai Ừ. yên gì đấy, đúng không? Thì mình mới đếm được tiền, chứ còn nếu mà nói money nói chung mình không bao giờ mình đếm là một tiền, hai tiền cả, đúng không? Tiếng Việt cũng thế mà. Vậy information là gì? Là giới thiệu. Giới thiệu đâu, in tư đấy. In từ. In tư in tư, information là If. in tư. Đấy, tại sao bọn nó hay gọi là in tư? Có biết mấy cái đấy không? Có quá. Bởi vì cái từ Info là info cá ấy nhân. nó info nó giống như kiểu in 4, đúng không? Nó chữ for này nó chơi theo Ừ. kiểu Việt Nam mình chơi theo kiểu đồng nghĩa ấy. For Ừ. information ấy, trên thực tế nó đọc là information. Nhưng Việt Nam đọc là information nên là nó giống cái từ for số 4 nên lại chuyển luôn thành in tư viết tắt. Cho anh xem cho anh xin in tư của em đi đấy, kiểu như thế. Nghe nhớ như thế cho dễ hiểu. Thì cái information này nó không đếm được, đúng không? Thông tin nói chung không nói là một thông tin. Trên thực tế nhá, có một số cái danh từ mà ở trong tiếng Anh thì nó coi như là danh từ không đếm được, nhưng có một số danh từ trong tiếng Anh cũng cái danh từ đấy nhưng trong tiếng tiếng Việt thì nó lại đếm được. Ví dụ luôn như là danh từ information, Thông tin. thông tin, đúng không? Trong tiếng Anh bọn nó quy định luôn là không đếm được, nhưng trên thực tế tiếng Việt mình vẫn nói là tôi có một thông tin dành cho bạn, và tôi có Ừ. hai thông tin dành cho bạn, đúng không? Thì một và hai nó đã cho số vào đấy, chứng tỏ là nó đếm được hay không đếm được nào? Đếm được, đúng không? Đếm được. Đấy, thì nó sẽ có cái sự chồng chéo như thế, tức là nó khác nhau về cái gọi là tư duy suy nghĩ của hai quốc gia nói hai ngôn ngữ khác nhau, thế thôi. Furniture, furniture là gì? Here. Là Yours. tự dưng quên hết tiếng Việt rồi, không nhớ ra nó là cái gì nữa. Furnitures. Chỉ nhớ, chỉ biết nó là chỉ hiểu nghĩa nó thôi chứ không không tìm được từ tiếng Việt. Gọi là furniture gọi là gì? Cái tủ ghế bàn các thứ, nội thất, nội thất. Thất. Đó, furniture là nội thất. Thì em nhìn này, nó là những tập hợp, đúng không?
những cái danh từ chỉ sự tập hợp thì nó được coi như là danh từ số ít, không đếm được. Ừ. Ví dụ đấy, nó là một tập hợp gồm bàn, ghế, tủ, rồi kệ, sách, các thứ đó, thì người ta có không đếm được. Được chưa? Nó đơn Rồi. giản thôi. Bây giờ làm trong bài tập là viết ngay đây này. Úi dồi ôi, khiếp, eo eo ơi, nhìn liệt kê, nhìn choáng váng. Eo ơi, này liệt kê nhé, nhìn những cái bảng này có khi là đầy đủ hết tất cả những danh từ không đếm được ở trong tiếng Anh luôn rồi ấy. Thế gớm Wow. á. Nghe, lướt qua nào, lướt qua một số số từ xem nào. Từ nào biết rồi lướt qua là mình biết này. Advice, lời khuyên. Phải. Trong tiếng Việt mình vẫn nói là anh ta cho tôi một lời khuyên, đúng không? Vẫn đếm được, nhưng trong tiếng Anh thì nó không đếm được nha. Beauty, Beauty. Đẹp danh từ à? đấy. Vẻ đẹp. Đẹp. Không đếm À, được à? không đếm được. Thực tế là trong tiếng Việt mình cũng không đếm được, đúng không? Vẻ đẹp. Tiếp theo, cái từ này hôm qua chị cung cấp này. Beef. Beef là Bò. thịt bò, rồi cũng không đếm được. Thịt nói chung là không đếm được rồi. Tiếp theo, bánh mì, không đếm được. Beer. Router. Khi mà để cho nó biến thành một cái danh từ đếm được thì nó sẽ phải có cái một cái gọi là một cái lượng từ vào đằng trước. Ví dụ như là một ổ bánh mì thì lúc đấy thì lại đếm được, đúng không? Nhưng mà để bread nói chung bánh mì thì sẽ không đếm được. Người ta không nói là one bread, two bread, mà người ta sẽ nói là one loaf of bread, một ổ bánh mì, kiểu như thế. Hoặc one piece of bread, một miếng bánh mì, một mẩu bánh mì. Ừ. Đấy, Thảo hiểu ý chị chưa? Tiếp theo này, đường, sữa các thứ thì có đếm được đâu. Gạo các Ừ. thứ này cũng không đếm được, thời gian cũng không đếm được này, đúng không? Transportation là giao thông, không đếm được này. Thunder, sấm sét cũng không đếm được này. Nước Ừ. này, đúng không? Trí thông minh này, yoga này, tuổi trẻ này, perfume, happiness này, vớ Ừ. vẩn. Nhìn cái bảng vớ vá vớ vẩn. Cách cách sai nha, cách đếm được chứ. Loại Cách cái này đó ra. cũng loại loại bánh à? Cake có nghĩa là bánh, đúng không? Mình nói là mẹ tôi nướng một cái bánh, mình vẫn nói là my mother baked a cake mà. Thế hả? Cake, nhớ không? Có nghĩa là một. Khi mà nó đã cho được số lượng vào chứng tỏ là nó đếm được. Loại cái cake này là trong cái danh sách này ra nha. Vớ va vớ Ừ. vẩn. Nè, có một số cái tranh cãi mà đến bây giờ họ vẫn tranh cãi, đó là fruit có đếm được không? Đôi khi em nhìn thấy fruit nó vẫn ở dạng thêm s, chứng tỏ là nó đếm được, đúng không? Có không? Ừ. Hình như hôm qua mình cũng có nhìn thấy cái từ fruit trong cái dạng Có. là thêm s vào, mà nó thêm s vào chứng tỏ là nó đang muốn nói là danh từ số nhiều, đúng không? Số nhiều nghĩa Ừ. là đếm được. Thì cái fruit này nó hiện tại nó vẫn đang gây cái tranh cãi, đó là không biết là nó có đếm được không. Có người nói là đếm được, có người nói không đếm được. Thôi, tùy thôi. Seafood Tùy. này, hải sản này. News, Seafood. tin tức này. Paper, paper đếm được nha. À, Paper paper, giấy ạ. paper là giấy, ý nó muốn nói là giấy, giấy nói chung là không đếm được. Ok, một tờ giấy thì được. A paper sheet thì được, được chưa? A paper sheet thì được. Silver là bạc này. Đó, nói Và chung là lướt qua như thế này thì mình sẽ mình sẽ biết được là một số những cái danh từ nó được coi như là danh từ không đếm được thôi. Nha, mình gặp thì mình nhớ chứ mình không cần phải học hết như này đâu Thảo nha. vâng, Ừ. Những cái em ví cũng dụ không tí như không học hết. không cần đâu, không cần đâu. Mình học, muốn thích học ấy thì học nghĩa của nó, học nghĩa, học cách đọc của nó, hơn là việc Ừ. mình xếp nó vào cái gì. Tại vì một số những cái từ nó cũng hay thường gọi là thông dụng mà, đúng không? Ví dụ Ừ. gasoline này, ga, xăng, ga các thứ này, Ừ. yoga này, wisdom này, weather đấy, những cái từ này mình học rồi mà. Perfume, nước Vâng. hoa này. Silver, bạc này. Ừ. Smoke, hút thuốc này. Cotton, Ừ. cotton này, đúng không? Fame này, bú fame đó. Ừ. Fame này chính là gì? Fam- Sự danh tiếng hoặc sự nổi tiếng, đúng không? Nó ừ. hôm trước học nổi tiếng là gì rồi ấy nhỉ? Fame. Famous. Đấy. Famous là tính từ nổi tiếng, còn fame có nghĩa là sự nổi tiếng, danh tiếng, nó là danh từ. Đấy, và nó cấu tạo famous thôi. Đấy, học như thế thì mình học cả cụm danh từ và tính từ.
Ok chưa? Sang Rồi, Ôi giời, hôm qua là học fresh về chủ đề về food đúng không? Thì mình đã học một số những cái danh từ về chỉ về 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 ẩm thực thức ăn rồi. Hôm nay mình sẽ describe. Nhớ cho chị cái động từ describe này không? Ừ? describe là Describe, describe. describers khác ạ. Nhớ cái bài mà describe people không? He's tall, he's beautiful, he's ugly, he's Vẻ short. đẹp á, miêu Thì tả. describe có nghĩa là mô tả. Ừ. Mỗi bữa hôm trước học rồi. Học cho chị từ Ừ. describe này đi nha. Describe mô tả cái gì? Describe A, Describe describe B, mô tả cái A, mô tả cái B. Được chưa? Thì hôm nay mình sẽ học describe the condition of food and fruit. Nói chung là mô tả về condition, trạng thái, đúng không? Trạng thái của đồ ăn thức uống á. Đầu tiên mình sẽ có từ fresh, có âm sờ nặng đúng không? Nên đọc cong lưỡi lên cho chị ở cuối. Fresh. fresh Ừ. Fresh, tươi mới. fresh Ừ. Fresh, tươi mới này, tươi tươi này, mới. hoặc là sống này, còn tươi này. Ví dụ mình nói là ờ, tôm tươi. Fresh tôm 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 chưa tôm học, là tôm chưa học đúng không? Nhưng fish mà đi. fresh fish đi, cá tươi đi, được. Cái Ừ. từ này mình học rồi. Cung cấp luôn cho cái từ đã có cá thì có tôm nhá. À, đúng Shrimp, rồi, shrimp. biết đúng Nhìn không? nhiều nhớ đúng Nhiều. không? Shrimp là tôm, thì Shrimp là tôm tươi, shrimp cá tươi. Tiếp theo mình có rotten. Rotten rotten là đã rotten bị thối, bị hỏng, ôi thiêu, rotten thì mình có là rotten. Tiếp rotten theo mình có từ off. O off F, off. Ôi hoặc off. ương, lần đầu tiên chị nghe từ ương. Off có nghĩa là ôi. Ôi có giống nghĩa theo cái kiểu rotten ấy, là bị hỏng á. Ừ. Ừ. Đối với từ off mà dành cho người thì không có nghĩa là người thối, người hỏng, mà là off là nghỉ, đúng không? Hôm nay I'm off today, hôm nay tôi nghỉ, đúng Ừ. không? Off ấy, off work ấy, chính xác ra Ừ. nó chính là từ off work ấy, tức là nghỉ không làm việc á. Nhưng mà người ta chỉ cần nói là I'm off thôi thì tự hiểu. Tiếp theo mình sẽ có từ sở. Stale Stale, stale, stale. stale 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 used for bread or pastry là gì? Chỉ được pastry sử dụng cho cái gì không thôi, chỉ sử dụng cho mì hoặc là các đồ bánh liên mì. quan đến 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 bánh chỉ bánh mì và mì. Pastry thôi đúng không? Pastry. Đã Ừ. cũ, đã để lâu, đã ôi thiêu, đã mốc xanh mốc rêu Ừ. lên rồi. Tiếp theo mình có từ moldy. Is Moldy moldy. là bị mốc. Bị mốc lên meo là cái gì trời đất ơi. Mông meo ấy. Người ta chị chỉ nghe cái từ mốc meo thôi, chứ chị chưa bao giờ nghe lên lên meo, nghe nó kiểu mới á. Cái gì? Moldy đã chưa? Moldy. Ừ, moldy có hai cái cách viết cái chữ mold này nhá. Một cách viết khác là như này, Moldy. tức là nó bỏ chữ u đi, đúng không? Chỗ này nó thêm chữ u vào đúng không, nhưng mà có những lúc em chỉ nhìn thấy nó ghi là M O D, moldy có nghĩa là bị mốc. Trong đó cái từ mold có nghĩa là cái mốc. Ví dụ mình bảo là có mốc ở trên tường thì mình sẽ nói là làm sao? Có mốc Màu ở trên tường. ở have Lại have have rồi, lại có have mốc. rồi. Có mốc mà. This There, is à? sử There dụng cấu is trúc có thì là gì? there is Ừ. there There is, there are đúng không? Mà mốc thì có đếm được không? mốc không. Không đếm được, nên mình coi như là danh từ số ít thì mình sẽ sử dụng there is hay there are nào? There is There is, được chưa? Mày mà một lần nữa mà mày nói là cái gì have là chị, tao phải có cái phương án nào chết dở. Sao mà lại cứ cứ have là vào là được nhỉ? Ngày xưa chị không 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 nghĩ gặp cái vấn đề đấy. Chị rất rõ ràng trong cái vấn đề đấy, cho nên khi mà đi dạy, chị sẽ dạy học sinh nó cứ ít have các thứ là
Nó cứ ví dụ mình bảo là dịch với chị là có cái này có cái kia ở trên bàn, nó cứ eat has, chị bảo ít là gì, ít là gì, chị không hiểu nổi tại sao lại lại cứ bị mắc cái vấn đề như thế. Tiếp nha, No. Và emoji. Tiếp theo mình có từ này đọc emoji. là gì, rất dễ dàng, đọc đi. Ripe. Ripe, âm p ở cuối cùng đúng không, âm e đã bị câm. Và ripe là chín. Và nhìn thấy cái từ này chưa, họ lại thêm một cái tiền tố đằng Unripe. trước, unripe. Unripe Unripe. có nghĩa là chưa chín, còn còn sống. Unripe. Cái này là cho hoa quả thức ăn đây đúng không. Và juicy có nhiều nước, bọng nước, Juicy. đúng không, nghe từ bọng nước bao giờ chưa, Rồi nghe ạ. bọng nước, juicy, được chưa. Mà nó xuất Juicy. phát từ từ gì đã, xuất phát từ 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 này, Juice. juice có nghĩa là một cái nước ép gì đấy đúng không. Ừ. Ví dụ orange juice, hoặc là watermelon juice, nước ép một loại hoa Juice. quả gì đấy thì juice. Danh từ có nghĩa là nước ép và người ta biến thành tính từ juicy, bọng nước, nhiều nước. Juicy. Thấy chưa. Ví dụ cái quả này rất là nhiều nước thì mình sẽ dùng đấy. Ví dụ cái gì nhỉ, hôm qua học học từ quả dưa hấu này đúng không, hôm qua học từ dưa hấu thì quả dưa hấu tiếng Anh là gì ha. Watermelon. Watermelon đúng không, water. Mình nhìn này, cái melon này này là dưa nói chung, Ừ. được chưa. Melon nhá, không phải là lemon, lemon lại là chanh đấy, melon. Và Melon. watermelon có nghĩa là dưa hấu, đúng không? Bây giờ đặt cho chị một câu đi nào, quả dưa hấu này rất là nhiều nước, nói. This Rồi, watermelon is đúng rồi, mô tả juicy. đúng không, mô tả thì mình phải sử dụng động từ to be vào và juicy, Juicy. được chưa, juicy. Đó, nó đơn giản, Ừ. đơn giản như đan dỗ vậy đó, không có cái gì phức tạp trong cái cuộc sống này hết á. Tiếp theo nào, một số các danh từ nào. How food tastes, có vị như thế nào đúng không, mô tả là Ừ. thức ăn có vị như thế nào. Mình học một số vị đắng cay ngọt bùi. Ừ. Sweet, Sweet. sweet, sweet, âm y Sweet. dài đúng không, sweet là thơm khiếp, Sweet. như mật ong. Điệu đời thế. như Yeah. mật như Hoa mật mỹ quá. ong. Hoa mỹ thật đấy, chẳng ai nói là em cái này ngọt như mật. Có, À, có nói xong rồi. có đúng không, xin lỗi, như mật ong. Xin lỗi, xin lỗi. Mình. Đó, sweet ngọt ngào ha. Ví dụ you À, are so sweet, anh rất là ngọt ngào, em rất là ngọt yêu. ngào, đáng yêu, loli. Tiếp theo mình có từ sick. Hôm trước nhớ cho chị cái từ sick không. Xích ốm Sick ạ. nha, nó có nghĩa là sick ốm đúng không. Bây giờ lại có một cái từ khác, chị bảo là muốn biến một tính từ thành trạng từ thì thêm cái gì bảo ta, Thêm ly. thêm ly đúng không. Thì đáng lẽ chỗ này là trạng từ có nghĩa là một cách ốm yếu đúng không, nhưng không, sickly lại có một nghĩa khác, nó cũng có nghĩa là tính từ. Thôi chị viết chữ tính từ tt ra, nó lại có nghĩa tính từ và nó dùng để nói về fish, về cá. Sickly fish có nghĩa là cá rất là tanh, mùi tanh, Ừ. được chưa. Fish. Ừ. Ví dụ nói là cái chỗ này tanh quá, nói sao, There. chỗ này te gì. This is. This place nhớ không, chỗ hoặc nơi trốn không, À, place. this place is very Ừ. sickly. It's very sickly đấy, kiểu như thế, có mùi tanh các thứ. Tiếp This theo, cái này mình hay đọc ngày xưa, chị không biết chị hay đọc là sure. sour. Ờ, nhưng trên thực tế nó đọc là sour. Sour, chỗ Sour. này là âm o Sour. nha, không phải là âm sour mà là sour. Sour. Đọc Sour. sờ nhẹ bình thường thôi là sour, có nghĩa là chua. Sour. Chua không phải là chua kiểu ôi thiu đâu nha, chỗ này để chữ ôi thiu ở đây chị không đồng ý này, không Vị đồng ý. chua. Vị chua thôi, ví dụ the Ừ. sour lemon, chanh Ừ. chua. Đó, hoặc là cái món này có vị chua chứ không đến mức chua chua mà đến mức là ôi giời, sao đây nay học nhanh này.
Chua đến mức mà bị hỏng. À, Không phải cái chua chua kiểu vị hỏng đâu, mà chua thôi ấy, cái vị chua ăn được á. Tiếp theo mình có từ salty salty, mặn. là mặn. Bởi vì nó xuất phát từ cái từ gì mà ra đây? Sour. Nó xuất phát từ từ salt mà ra đúng không? Viết Vâng. đến đây thôi có nghĩa là muối, viết đến chữ T thôi có nghĩa là muối. Salty có nghĩa là có muối hoặc là mặn, có muối tức là Mặn. mặn đấy. Tiếp theo mình sẽ có từ hay dùng, đó là từ delicious. Delicious, Delicious. được chưa? Ngon miệng. Delicious là ngon miệng, rất là ngon á. Bằng Delicious. với từ delicious thì nó sẽ có từ tasty. Tasty Tasty. nó xuất phát từ từ này mà ra đúng không? Từ taste có nghĩa là nếm hoặc là có vị, thì tasty có nghĩa là cũng là ngon, đầy hương vị, đẫm hương vị. Đói quá. Đậm hương vị. Đậm hương vị. Đó. Tiếp theo trái ngược với tasty thì mình sẽ có bland, nhạt nhẽo, trống Bland. trơn. Bland. And. Bland, bland. And. Đó. Tiếp theo mình sẽ có từ gì đây? Đọc đi. Poor. Poor đúng không? Poor. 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 Poor này có nghĩa đầu tiên là nghĩa trái ngược với từ gì ấy nhỉ? Nhớ không? Rich and Poor. poor. Rich and poor. Giàu và Poor nghèo ạ. đúng không? Giàu và nghèo. Nghĩa đầu tiên có nghĩa là nghèo. Nghĩa thứ hai có nghĩa là kém chất lượng. Kém chất lượng. Ừ. Này nghèo thế nhỉ? Tức là ý là nó cũng không được chất lượng Không lắm được đâu. tốt. Đấy kiểu poor ấy. Tùy vào Poor. từng trường hợp thì mình sẽ dịch. Tiếp theo horrible là khó chịu. Horrible. Horrible. Cái từ Horrible. horrible này nó xuất phát từ cái từ horror movie. Đây nó xuất phát từ cái từ horror. Danh từ có nghĩa là sự, gọi là sự đáng sợ, sự kinh dị. Và mình hay có từ horror film có nghĩa là phim kinh dị đó, đúng không? Và Horrible. horrible có nghĩa là rất là khó chịu, rất là tồi tệ. Nhưng mà nhớ có một cái từ khác không? Mà từ này người ta hay nói hơn trong khi nói về nhận xét về tiếng Anh, nhận xét về đồ ăn này. Terrible. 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 Nhớ hôm trước chị dạy từ này không? Không á. Ừ. Thế thì hôm nay học từ này. Đặt luôn cho chị một câu để nhớ luôn này. Đặt đây, món gì đấy terrible nói. Terribles. Terribles. Món gì giờ ta? Món gì mà học từ hôm qua? Thế, Món làm. ừ, this Lamb. lamb This lamb is is terrible. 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 Why? Tại sao? Why? How Em trả lời chị, em nói là this lamb is terrible và chị nói là why, em trả lời cho chị. this uh, Because because hoặc là because. or cause Because người ta hay nói tắt như thế đúng không? horrible. Because làm sao? Em nói là ê ơi This cái món thịt cừu này chán vãi, thì chị hỏi là sao mà chán? Why? Thì em sẽ nói là because it, bởi house vì nó làm is sao? Dùng cho chị những cái từ vừa trên kia đi. horrible. Lại bởi vì nó khó chịu. Không, Bởi vì horrible nó nó bằng với terrible đấy. ớ Ừ. không phải Không bằng không vì nó có mùi à? không không, bởi vì nó làm sao? Bởi vì nó mặn quá đi chẳng hạn, hoặc bởi vì nó nhạt, It quá is nhạt, quá very tu bland. tu Too, đúng rồi, too đúng bland. không? Tu bland, tu Too bland. bland, được chưa? Too bland. Má ơi, tu bland. Too bland. Đó. Bây giờ chị nói, bây giờ em nhận xét đưa ra một cái comment là oh this lamb is terrible. Chị hỏi là why? Thì em sẽ trả lời là cause it's too bland. Cause, không cần phải nói là Cause. because nữa, đúng không? Cause. Đúng không? Because thì nghe nó rất là trịnh trọng, nghe nó gọi là, ý là nói trong những cái văn phạm lịch sự mình phải gọi là đầy đủ chủ ngữ vị ngữ, rồi ý là lịch sự đó, mình không nói tắt, nói trống không được ấy, thì mình sẽ dùng cái từ because. Còn không thì người ta sẽ nói là cause giống như cái âm ơ ấy, chị Cause. nghe là giống như âm ơ. Cause it's too bland. Cause it's too bland.
Thế thì khi nào em nghe thấy người ta nói là cause it cái gì đấy thì cũng đừng bất ngờ nha. Cause có nghĩa là because. Because. Đôi khi Ừ. nhé em còn nghe thấy nó nói như sau: as cũng có nghĩa As. là because. As it's too planned, có lẽ là nó hơi hơi plan, nó quá là plan, quá là nhảm, được chưa? Ừ. Hết qua như thế. Too Xem nào, planned. còn gì nữa không ta? Rồi, ok, đọc lại giúp chị một lượt những cái tính từ này rồi để mình vào bài tiếp theo nhá. Đầu tiên nào, phở. Fresh. Đọc trở nặng lên cho chị nào. Fresh. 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 Rotten. Rotten. Chị Rotten. đọc và xong rồi đọc theo chị nhá. Listen and repeat nhá. Yeah. Rotten. Rotten. Off. Off. Stale. Stale. Moldy. Moldy. Ripe. Ripe. Unripe. Unripe. Juicy. Juicy. Sweet. Sweet. Sickly. Sickly. Sour. Sour. Salty. Salty. Delicious. Delicious. Tasty. Tasty. Planned. Plain. Poor. Poor. Horrible. Horrible. Terrible. Terrible. Rồi. Đọc lại cho chị một lượt từ dưới đây nào. Horrible. Terrible. Poor. Plain. Tasty. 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 Ừ. Tasty. Delicious. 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 Ừ. Salt. Sour. Ừ. Sickly. Sweet. Ừ. Yummy. Yummy nó bằng với tasty và delicious đúng không? Cái này Mm. kiểu là tin tin hay nói đúng không? Yummy yummy ngon quá. Yummy, yummy. Đó. Blem, blem. Mà nhỉ, dịch dịch hay đấy, dịch ra tiếng Việt là dịch là mà lem được á, nó phù hợp với hiện đại đúng không, khớp với nhau hơn ở về mặt đấy. Ngày xưa Việt Nam mình chưa có từ mà lem thì mình cứ dịch là ôi giời ngon đúng không, hết sảy con bà Ừ. bảy các kiểu Ừ. đó. Đấy. Ờ, rồi Tasty. Peaceful. đâu rồi nhỉ, Ừ. salty rồi đúng không? Ừ. Sour. Ừ. Sickly. Sweet. Ừ. Fresh. Rotten. Raw âm o này nhìn thấy không, Rotten. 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 Ừ. Rotten. Rồi, đấy Off. âm thờ bật hơi lên như thế nghe sẽ hay hơn là cái âm tờ mà không bật hơi trong tiếng Việt đúng không? Nó khác nhau là như thế. Rotten. Rotten. Vừa nãy Thảo đọc ok Rotten. đấy. Rotten. Off. Ừ. Stale. Tail. Stale. Ừ. Bật nhanh lên như thế. Moldy. Ừ. Ripe. Nhìn. Ripe. Ripe đúng không? Ripe. Unripe. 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 Juicy. Ju u dài là juicy. Juicy. Đó. Juicy. Rồi, ok. Juicy. Nhiều từ vựng Yes. phết nhờ. Ừ. Nhiều từ vựng của bài này phết. Đấy, cộng thêm cả cái đống này nữa này. Đây nữa, Wow, đây wow, nữa. wow luôn. Về nhà học đi. Rồi bây giờ Ừ. thoát ra rồi vào lại cho chị nhá. Chặt rồi. Để đợi 9 phút rồi. Vâng. Rồi vào Đợi lại 9 nhá. phút. Ngồi Vâng ạ. xem cái này đi. Em tiếp cận được cái này đúng không? Vâng ạ. Ừ. Thì ngồi xem cho chị nhá. Soi soi. Vâng Ừ. ạ. Rồi, nhìn đọc lại những cái từ này đi. Dạ Rồi vâng. sau 9 phút vào ha. Dạ vâng ạ. Ừ. Ok chị.